COVID-19 hôm nay, ca mắc mới, ca tử vong giảm sâu. Ngày 12 tháng 10, số ca mắc mới COVID-19 trong cả nước là 2.939 ca, số ca tử vong cũng giảm sâu. Lần đầu tiên xuống dưới 100 ca ngày sau chuỗi ngày gia tăng. Tính từ 17 giờ ngày 11 tháng 10 đến 17 giờ ngày 12 tháng 10, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 2.949 ca nhiễm mới. Trong đó 10 ca nhập cảnh và 2.939 ca ghi nhận trong nước, giảm 678 ca so với ngày trước đó tại 43 tỉnh, thành phố. Có 1.183 ca trong cộng đồng, cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh, 1.018, Đồng Nai, 501, Bình Dương, 447, Tây Ninh, 112, An Giang, 111, Đồng Tháp, 87, Kiên Giang, 76, Bình Thuận, 72, Long An, 70, Bạc Liêu, 51, Gia Lai, 48, Khánh Hòa, 38, Cà Mau, 37, Hậu Giang, 31, Cần Thơ, 28, Trà Vinh, 28, Tiền Giang, 20, Hà Nam, 18, Bình Định, 12, Quảng Ngãi, 11, Vĩnh Long, 10, Bến Tre, 9, Bình Phước, 9, Quảng Bình, 9, Ninh Thuận, 8, Thừa Thiên Huế, 8, Thanh Hóa, 8, Lâm Đồng, 7, Bà Rịa, Vũng Tàu, 7, Bắc Ninh, 7, Phú Yên, 5, Đắk Nông, 5, Quảng Trị, 5, Hà Nội, 4, Đà Nẵng, 4, Hà Tĩnh, 4, Kon Tum, 4, Quảng Nam, 3, Hải Phòng, 2, Hải Dương, 2, Lào Cai, 1, Bắc Giang, 1, Lai Châu, 1, trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 3.980 ca ngày, như vậy kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 846.230 ca nhiễm, đứng thứ 41 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 155 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 8.595 ca nhiễm, trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay. Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 841.592 ca, trong đó có 783.278 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 6 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Bắc Kạn, Tuyên Quang, Hòa Bình, Thái Nguyên, Điện Biên, Thái Bình có 12 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua. Quảng Ninh, Vĩnh Phúc, Bắc Giang, Phú Thọ, Ninh Bình, Lạng Sơn, Sơn La, Yên Bái, Lào Cai, Hà Giang, Lai Châu, Hải Phòng, các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này. Thành phố Hồ Chí Minh 412.673, Bình Dương 222.975, Đồng Nai 55.989, Long An 33.449, Tiền Giang 14.628. Về tình hình điều trị, trong ngày có 1.347 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 786.095 ca. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4.299 ca, trong đó, thở oxy qua mặt nạ 2.950, thở oxy dòng cao HFNC 654, thở máy không xâm lấn 130, thở máy xâm lấn 546, ECMO 19. Về số ca tử vong, trong ngày ghi nhận 93 ca tử vong, trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh 64, Bình Dương 13, An Giang 4, Kiên Giang 3, Long An 2, Bình Định 2, Ninh Thuận 1, Bình Phước 1, Đắk Nông 1, Hà Nội 1, Gia Lai 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 111 ca ngày. Đến nay, tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam là 20.763 ca, chiếm tỷ lệ 2,4% so với tổng số ca nhiễm. So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 135 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 30 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 11 tháng 10 có 1.020.039 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm, như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 55.229.124 liều, trong đó tiêm một mũi là 39.088.086 liều, tiêm mũi 2 là 16.141.038 liều.